Có bao giờ bạn giật mình thức giấc giữa đêm, tim đập thình thịch vì một giấc mơ kỳ lạ? Trong mơ, bạn đứng trên bờ biển, trước mặt là một bầu trời đỏ như máu. Sau lưng, tiếng gào khóc của hàng ngàn người. Và rồi, mặt biển sôi lên, như có thứ gì đang trồi dậy từ lòng đất. Người ta nói, đó chỉ là mộng. Nhưng cũng có người tin, đó là lời cảnh báo. Tháng 7 năm 2025, cái tháng đang đến gần ấy, đang được hàng loạt lời tiên tri từ Đông sang Tây nhắc đến, như một thời khắc định mệnh. Một họa sĩ truyện tranh Nhật Bản từng mơ thấy sóng thần cao hơn 100 mét, nhấn chìm 1/3 đất nước. Một cậu bé Ấn Độ đã tiên đoán đúng Covid và cả trận động đất ở Myanmar. Còn bầu trời đang chuyển màu máu ở nhiều nơi trên thế giới. Liệu đây chỉ là sự trùng hợp, hay là tín hiệu cuối cùng từ vũ trụ? Trong video này, chúng ta sẽ bước vào hành trình hé mở những mảnh ghép của tiên tri, thiên tai và số phận con người. Một hành trình có thể khiến bạn rùng mình, nhưng cũng có thể khiến bạn bắt đầu thay đổi. Ở một vùng ven biển lặng lẽ của Nhật Bản, có một cô gái sống ẩn dật, ít khi lộ diện, càng hiếm khi trả lời báo chí. Người ta chỉ biết cô qua những trang truyện tranh với nét vẽ giản dị, nhưng ám ảnh. Và một cái tên bút danh, Tatsuki. Mỗi ngày, cô ngồi bên khung cửa nhỏ, vẽ lại những gì mình mơ thấy vào đêm hôm trước. Không phải mơ thường, mà là những giấc mộng, kỳ dị, rõ mồn một, như được khắc lên tâm trí. Cô bảo, trong mơ, mình được dẫn đường bởi một ông lão tóc bạc, tay cầm cây gậy gỗ, ánh mắt sâu như đáy biển. Ông không nói, chỉ cho cô thấy từng thảm họa sẽ xảy ra. Và rồi, một ngày nọ, cô vẽ nên một trang truyện, không phải để bán, mà để cảnh báo. Trang truyện ấy ra mắt năm 1999, tên Tương lai mà tôi đã thấy. Chẳng ai tin một đứa con gái yếu ớt, ít học về địa chất, có thể biết trước cả thế giới. Cho đến khi, năm 2011, đại địa chấn Tohoku xảy ra. Sóng thần tràn vào thành phố như nước dội, nhấn chìm 18.000 người. Nhà máy điện hạt nhân Fukushima phát nổ. Chính trong chuyện của Tatsuki, có một khung tranh vẽ cảnh sóng cao ngút, cùng lời thoại. Biển sẽ nuốt chửng đất liền, ngay nơi mặt trời mọc. Thời điểm trong tranh, năm 2011. Không lâu sau đó, cô vẽ tiếp lời tiên tri về một cơn đại dịch bắt đầu từ phương Đông, khiến cả thế giới đeo khẩu trang và sợ hãi nhìn nhau. Năm 2020, Covid-19 bùng phát. Người ta bắt đầu lần dở lại cuốn truyện ấy. 12 trên tổng số 15 giấc mơ mà cô ghi lại đã ứng nghiệm. Nhưng rồi đến năm 2022, Tatsuki đột ngột tái xuất. Không phỏng vấn, không ra mặt. Chỉ âm thầm, tái bản cuốn sách. Nhưng lần này, ở trang đầu tiên, là một giấc mơ mới. Mới, và kinh hoàng hơn bất cứ thứ gì cô từng vẽ. Cô mơ thấy một buổi sáng mùa hè, bầu trời không xanh, mà đỏ như máu đông. Nước biển không còn sóng, mà lặng một cách giận người, rồi nổi lên những bong bóng lớn, sôi sục như nồi nước sắp trào. Cô đứng trên một ngọn đồi, nhìn ra khơi. Từ xa, hai con rồng khổng lồ trồi lên khỏi mặt biển. Không phải rồng trong truyền thuyết, mà là thứ gì đó, u ám, to lớn, mang hình dạng bất định, như khối khói đen đang hóa thành hình. Ngay sau đó, một tiếng động trầm đục vang lên từ lòng đất. Rồi, tất cả biến mất trong một trận sóng thần cao gấp 3 lần trận Tohoku. Cô vẽ lại giấc mơ đó. Và lần này, cô để lại một chi tiết mà không ai dám đọc to thành lời. Ngày 0, tháng 5, năm 2025. Người ta gọi đó là ngày không tồn tại. Nhưng theo cách của giới huyền học phương Đông, ngày không có nghĩa là không có gì, mà là lúc vạn sự khởi đầu, trật tự cũ tan rã, và một chu kỳ mới trỗi dậy. Tatsuki kể rằng, sau trận sóng ấy, cô nhìn thấy một điều kỳ lạ. Một đại lục mới, nổi lên từ đáy biển, nối Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông và Philippines, thành một khối. Bầu trời xanh trở lại, cây cỏ nở hoa. Và trong hình ảnh cuối cùng, cô bé nhân vật chính không còn rơi nước mắt, mà nở nụ cười. Nhiều người gọi cô là kẻ điên. Nhưng càng nhiều hơn, tin rằng đó là cảnh giới của một linh hồn đã thấy điều nhân loại không thể thấy. Tatsuki chưa bao giờ nhận là nhà tiên tri. Cô chỉ nói, lặng lẽ. Tôi chỉ ghi lại giấc mơ, còn việc tin hay không là của mọi người. Nghe đến đây, ta không khỏi nhớ đến những cái tên đã tiên đoán lịch sử.
Nostradamus với lời sấm từng khiến nước Pháp kinh hoàng. Baba Vanga, cô gái mù thấy rõ thời thế, từng nói: vào một năm lẻ, mặt trời sẽ ngủ quên và đất trời sẽ nổi giận. Và Lưu Bá Ôn, đại thần nhà Minh, từng để lại sấm văn rằng: từ năm 2020 đến 2025, thiên địa nhiễu loạn, nhân tâm phân ly, kẻ giữ đức sẽ tồn, kẻ hành ác sẽ diệt. Phải chăng tất cả đều đang trỏ về một mốc, năm 2025? Nếu vậy, thì liệu giấc mơ của Tatsuki là lời cảnh báo, hay là một vở diễn đã sắp đặt sẵn cho thế giới này? Câu hỏi đặt ra không phải là giấc mơ có đúng không, mà là chúng ta sẵn sàng đối mặt với điều gì nếu nó đúng thật. Và có một điều chưa ai dám nhắc tới, một chi tiết khiến tất cả những ai nghiên cứu lời tiên tri phải lạnh gáy. Không phải về con rồng, không phải về sóng thần, mà là ngày chính xác mà cô mơ thấy cảnh tượng ấy trùng khớp với một tín hiệu cảnh báo vừa được phát ra từ chính phủ Nhật Bản. Chuyện gì xảy ra khi một lời tiên tri xuất hiện và lần đầu tiên chính phủ bắt đầu hành động như thể điều đó là thật? Tiếng còi cảnh báo vang lên vào rạng sáng hôm ấy. Không phải từ một giấc mơ, mà là từ một trung tâm phòng vệ quốc gia, nơi chính quyền Nhật Bản ra thông báo cho 12 triệu dân phải chuẩn bị sơ tán. Chuyện gì đang thực sự xảy ra? Và vì sao, dù khoa học chưa thể đoán trước, chính phủ lại quyết định báo động sớm? Bạn sẽ thấy điều đó ngay sau đây. Nếu một người bình thường mơ thấy thảm họa, ta có thể bỏ qua. Nếu một họa sĩ vẽ ra điều đó, ta gọi là trí tưởng tượng. Nhưng nếu chính phủ của một trong những quốc gia phát triển nhất thế giới bắt đầu chuẩn bị như thể giấc mơ đó sắp thành hiện thực, thì chúng ta còn có thể làm ngơ được nữa không? Vào một buổi sáng cuối tháng, trong cái lạnh âm ầm của mùa mưa Nhật Bản, điện thoại của hàng triệu người dân reo lên cùng một lúc. Một dòng chữ ngắn ngủi nhưng ám ảnh: cảnh báo đại địa chấn, hãy chuẩn bị sơ tán. Không ai cười. Vì chỉ vài ngày trước đó, một trận động đất mạnh 6.2 độ Richter đã bất ngờ làm rung chuyển vùng Đông Bắc Nhật Bản, nơi vốn được xem là đã ổn định sau thảm họa 2011. Người ta đổ ra đường, không ai la hét. Chỉ có sự im lặng và ánh mắt nhìn nhau như hỏi: có phải chuyện đó thật sự sắp đến rồi không? Và họ có lý do để sợ. Dưới lòng Thái Bình Dương, cách bờ biển Nhật vài chục cây số, nằm một trong những tử huyệt nguy hiểm nhất hành tinh, Nankaichu. Một vết nứt dài gần 900 km, nơi hai mảng kiến tạo, Á Âu và Philippines, liên tục va chạm, găm vào nhau như hai tảng đá mắc kẹt, chỉ chờ ngày bật tung. Các nhà khoa học đã biết điều này từ lâu. Họ biết rằng mỗi 100 đến 150 năm, khu vực này sẽ phóng thích năng lượng, gây nên một cơn địa chấn khủng khiếp. Lần gần nhất là năm 1946. Nếu bạn làm một phép tính đơn giản, ta đang tiến dần đến hạn kỳ. Nhưng điều khiến người ta không ngủ được không phải là con số, mà là thái độ của chính phủ. Bộ Quản lý Thiên tai Nhật Bản không còn nói về khả năng, mà dùng từ khi nào. Họ không còn giả định, mà công bố kế hoạch sơ tán cho hơn 12 triệu người, tức gần 1/10 dân số cả nước. Và nếu bạn nghĩ đó là quá đà, hãy nghe những gì báo cáo chính thức ghi nhận. Nếu siêu động đất xảy ra dọc theo rãnh Nankai, sóng thần cao từ 10 đến 30 mét có thể tràn vào bờ chỉ sau 5 đến 10 phút kể từ lúc địa chấn bắt đầu. Không phải 30 phút, không phải 1 giờ, 5 phút, ngắn hơn một đoạn quảng cáo truyền hình. Theo kịch bản xấu nhất, 298.000 người có thể thiệt mạng. 215.000 trong số đó sẽ chết vì sóng thần. Và tất cả chỉ vì không sơ tán kịp thời. Vấn đề nằm ở đây. Con người, dù biết trước, vẫn có xu hướng chờ đợi. Một nhà nghiên cứu Nhật từng nói, cảnh báo sớm không giúp gì nếu người ta không tin điều sắp đến là có thật. Một bài học nhỏ, nhưng cay đắng, là từ trận sóng thần 2011. Tại thành phố Kamachi, có hai ngôi trường chỉ cách nhau vài trăm mét. Trường tiểu học, nơi học sinh được dạy kỹ càng cách chạy khỏi sóng thần, không mất một em nào. Còn trường trung học bên cạnh, nơi không huấn luyện, mất gần một nửa học sinh vì chần chừ. Chính phủ Nhật hiểu điều đó, nên họ chọn hành động trước. Nhưng cũng chính vì vậy, nhiều người dân lại coi đó là dọa dẫm. Một số người cười nhạt, lại nữa à, nói bao năm rồi có thấy gì đâu. Sai lầm thường gặp là nghĩ rằng một lời cảnh báo lặp đi lặp lại thì không còn giá trị. Giống như nếu chuông báo cháy reo mỗi tháng, bạn sẽ không tin nó nữa cho đến khi lửa thật sự bùng lên.
chính xác như vậy. Và điều kỳ lạ là lời cảnh báo của chính phủ lần này trùng khớp một cách đáng sợ với thời điểm trong giấc mơ cuối cùng của họa sĩ Tatsuki. Cô mơ thấy biển trào lên, cũng vào một sáng tháng 5. Cô mơ thấy sóng thần tràn vào, cũng chỉ vài phút sau tiếng nổ dưới lòng đất. Và giờ đây, những gì cô vẽ trong truyện tranh đang dần bước ra ngoài đời thật. Một người mơ, một chính phủ cảnh báo, một dân tộc nín thở. Một thế giới bắt đầu nhìn về Nhật Bản như một đồng hồ đếm ngược. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn chưa có lời giải. Nếu đã biết từ sớm, nếu đã có bản đồ, kế hoạch, dự báo, tại sao con người vẫn không thể tránh khỏi thảm họa? Liệu khoa học có thật sự bất lực trước những rung động của đất trời? Và nếu có, liệu còn cách nào khác để ta nhìn thấy điều sắp xảy ra trước khi nó giáng xuống? Có thể, câu trả lời không nằm ở phòng thí nghiệm, mà ở những điều ta từng gọi là mê tín. Ngày xưa, không ai biết trái đất có thể nứt ra. Người xưa nhìn thấy núi lở, sông cạn, biển dâng, chỉ biết cúi đầu gọi là trời giận. Ngày nay, ta có vệ tinh, có radar, có cả mạng lưới cảnh báo toàn cầu. Vậy mà, ta vẫn không biết chính xác khi nào mặt đất dưới chân sẽ rung lên. Khoa học đoán được mưa, được bão. Người ta biết chính xác khi nào giông tố tràn vào đất liền, thậm chí từng phút. Thế nhưng, trước một trận động đất, tất cả thiết bị hiện đại nhất của nhân loại cũng chỉ đứng nhìn, câm lặng. Bạn có thể nghĩ, làm sao lại không đoán được? Chẳng phải máy đo địa chấn đã lắp đầy dưới lòng đất sao? Có đấy, Nhật Bản, Mỹ và vài quốc gia khác đã đầu tư hàng chục tỷ đô để dựng nên các hệ thống địa chấn tối tân nhất thế giới. Dưới lòng đất, hàng ngàn cảm biến hoạt động liên tục, đo từng rung động nhỏ nhất. Nhưng vấn đề là, máy móc chỉ nhận ra điều gì đang xảy ra khi nó đã bắt đầu. Thậm chí, ở điều kiện lý tưởng nhất, cảnh báo sớm nhất chỉ trước từ 10 đến 60 giây. Chưa kịp chạy ra khỏi nhà, thì trần đã đổ. Chưa kịp nói câu cuối, thì sóng đã tràn vào. Mỗi ngày, khoa học thu về hàng triệu dòng dữ liệu. Các mô hình toán học phân tích sự dịch chuyển của mảng kiến tạo. Nhưng như một chuyên gia từng nói, đoán động đất giống như bạn nhìn một quả bóng thổi căng và không biết khi nào nó sẽ nổ. Có thể là 5 phút nữa. Có thể là 5 năm sau. Không ai biết. Còn sóng thần. Sóng thần không đến từ biển. Nó bắt đầu từ trong lòng đất. Khi một mảng vỏ địa cầu bị đẩy lên đột ngột, hàng triệu tấn nước bị ép phải nhường chỗ. Và chúng cuộn lại thành những bức tường cao 20 đến 30 mét, băng qua biển với tốc độ máy bay. Bạn không thấy nó đến, cho đến khi đã quá muộn. Ở Nhật Bản, nơi được coi là trường học về phòng chống động đất, hệ thống cảnh báo được lập trình tự động. Khi mặt đất rung nhẹ, điện thoại reo, tàu điện dừng, cửa thang máy mở ra. Mọi người được huấn luyện từ nhỏ, phải phản xạ như một cái máy. Nhưng, trong trận động đất năm 2011, một nhóm học sinh tiểu học tại thành phố Iinomaki đã không chạy. Vì không nghe thấy chuông cảnh báo. Vì máy đo đặt cách xa 30 km, chưa kịp ghi nhận mức độ rung. Cả lớp chỉ còn lại 3 em. Câu chuyện này không phải để trách móc máy móc, mà để chúng ta hiểu một điều. Khoa học hiện đại vẫn đang học lại bài học cũ bằng cái giá đắt. Tại Việt Nam, hệ thống cảnh báo động đất gần như không tồn tại ở mức phổ cập. Các rung chấn ở Điện Biên, Lai Châu, Nghệ An những năm gần đây đều đến mà không báo trước. Không ai biết liệu một ngày nào đó, một vết nứt âm thầm dưới dãy Hoàng Liên Sơn có mở ra không. Chúng ta chỉ biết khi nó đã xảy ra. Thật ra, vấn đề không chỉ ở thiết bị, mà là ở niềm tin mù quáng vào sự toàn năng của khoa học. Chúng ta nghĩ rằng vì có máy móc, ta đã kiểm soát được thiên nhiên. Ta nghĩ rằng có bản đồ vệ tinh, ta đã nhìn thấy mọi điều. Nhưng, thiên nhiên không vận hành theo thời khóa biểu. Trái đất không cần chờ tín hiệu để bắt đầu rung lắc. Một nhà địa vật lý từng nói một câu khiến người ta rùng mình. Khoa học, trong việc dự báo động đất, giống như một đứa trẻ ngồi chơi với quả bom mà không biết chốt kích nổ nằm ở đâu. Và khi đã biết, thì nó đã nổ. Một người mẹ Nhật kể rằng, sau trận động đất, thứ đầu tiên bà dạy con không phải là toán hay tiếng Anh, mà là cách nghe tiếng chim bỗng im lặng, cách nhận ra bầy cá nhảy khỏi mặt nước, và cách cảm nhận mặt đất ấm hơn bình thường vào buổi sáng. Vì khi máy móc chưa kịp lên tiếng, tự nhiên đã cảnh báo rồi. Và chính ở đây, câu hỏi lặng lẽ hiện lên trong lòng người ta. Nếu máy móc không đoán được,
Nếu khoa học cũng không cứu kịp, thế thì điều gì hoặc ai có thể thấy trước thảm họa sắp đến? Vào năm 2019, khi cả thế giới vẫn còn ngồi yên trên bàn ăn, thì một cậu bé 14 tuổi ở Ấn Độ đã viết ra một lời cảnh báo. Cậu không dùng máy tính, không có kính viễn vọng. Chỉ là những con số, những vì sao. Và một câu nói khiến cả châu Á giật mình 5 năm sau đó. Có một cậu bé sinh ra ở miền Nam Ấn Độ trong một gia đình không giàu, không đặc biệt. Nhưng năm 14 tuổi, cậu đã nói ra những lời khiến cả thế giới bàng hoàng. Không cần thiết bị, không có bằng tiến sĩ. Chỉ có một lá số, vài tấm bản đồ thiên văn và đôi mắt như nhìn xuyên qua thời gian. Tên cậu là Abhigya Anand. Cậu bắt đầu học chiêm tinh học Vệ Đà từ năm 7 tuổi. Trong khi bạn bè còn chơi bi, cậu đã ngồi ghi chú những quỹ đạo sao Thổ, sao Hỏa và điểm giao giữa Rahu, Ketu, những khái niệm mà phần lớn người lớn còn thấy rối. Ở một đất nước đông dân và mê tín, cậu không nổi bật cho đến khi cậu đăng một video lên YouTube. Tháng 8 năm 2019, cậu nói bằng giọng chậm rãi, rõ ràng. Vào cuối năm nay, một sự kiện y tế nghiêm trọng sẽ bắt đầu từ phương Đông, lây lan toàn cầu, làm gián đoạn thế giới đến tháng 5 năm 2020. Không ai tin. Cho đến khi, tháng 12 năm ấy, từ Vũ Hán, những ca viêm phổi đầu tiên được ghi nhận. Và vài tuần sau đó, cả hành tinh đóng cửa. Từ đó, cậu bé gầy gò ấy bỗng trở thành thần đồng Ấn Độ. Mọi lời nói của cậu được báo chí ghi lại, truyền thông châu Á theo dõi sát. Nhiều người vẫn ngờ vực, nhưng cũng không ít người bắt đầu lắng nghe. Năm 2023, trong một hội thảo về blockchain tổ chức tại Đài Loan, Abhigya được mời phát biểu. Cậu không nói về tiền điện tử. Cậu nói về thiên tai. Cậu nói, từ năm 2024 đến 2025, sẽ có 3 sự kiện lớn xảy ra tại khu vực Đông Nam Á, trải dài từ Nepal, Tây Tạng đến Myanmar, và đặc biệt là Biển Đông. Tháng 3, một chấn động đầu tiên. Tháng 7, thiên tượng biến động. Tháng 10, nguy cơ xung đột. Người ta vỗ tay, rồi quên, cho đến khi ngày 28 tháng 3 năm 2025, một trận động đất mạnh 6.8 độ Richter rung chuyển Myanmar. Tại các vùng giáp ranh, từ Chiang Mai đến Vân Nam, đất nứt, nhà nghiêng. Và người ta lại tìm tên cậu trên YouTube. Điều đáng nói là, cậu bé ấy không dùng máy móc. Cậu dùng chiêm tinh học Vệ Đà, một môn cổ học của Ấn Độ, dựa trên việc quan sát sự dịch chuyển của các thiên thể để luận về nghiệp lực, biến cố và chu kỳ thanh lọc. Theo Vệ Đà, khi Rahu, bóng tối, giao nhau với Ketu, nghiệp lực cũ, và sao Thổ áp sát vị trí mặt trăng, thế giới bước vào một chu kỳ karmic đầy thử thách. Càng nhiều người gieo ác niệm, quả báo càng nhanh đến. Thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh là biểu hiện bên ngoài của sự rối loạn bên trong tâm thức nhân loại. Nghe thì có vẻ huyền hoặc, nhưng lịch sử đã từng ghi lại những chu kỳ giống như vậy. Chiến tranh thế giới, dịch cúm Tây Ban Nha, trận sóng thần Ấn Độ Dương năm 2004 đều trùng với những thời điểm bất thường trên bản đồ sao của Vệ Đà. Và cậu bé ấy, chỉ mới 14 tuổi, đã làm điều mà không một phòng thí nghiệm nào làm được. Cảnh báo trước khi thảm họa đến. Giữa lúc khoa học vẫn đang tranh cãi xem tiên tri có thật không, thì người dân thường, nhất là tại Thái Lan, Indonesia, Philippines, đã bắt đầu học cách lắng nghe. Không phải chỉ nghe Abhigya, mà là nghe thiên nhiên, nghe trái tim, nghe trực giác, những tín hiệu xưa cũ mà con người hiện đại đã lãng quên. Một người dân Myanmar từng nói, sau trận động đất tháng 3, tôi không thấy cảnh báo nào trên điện thoại. Nhưng sáng đó, có cái gì lạ lắm, trời không nắng, chim không hót, và không khí như đặc quánh lại. Ông ra khỏi nhà. Một tiếng sau, ngôi nhà ấy đổ sập. Khi công nghệ chưa đủ, khi lý trí trở nên chậm chạp, có lẽ chỉ còn một cách để sống sót là quay về cảm giác nguyên thủy trong mỗi con người. Không phải mê tín, mà là sự thức tỉnh sau nhiều thế kỷ lệ thuộc vào máy móc. Và nếu bạn nghĩ lời tiên tri của cậu bé ấy dừng lại ở đó, thì hãy cẩn trọng. Bởi trong một video gần đây, cậu đã nhắc đến một biến cố khác. Không chỉ là sóng thần, không chỉ là động đất, mà là một sự kiện mất ánh sáng, có thể ảnh hưởng tới toàn bộ hành tinh, bắt đầu từ vùng nhiệt đới gần Việt Nam. Cùng lúc ấy, tại Vũ Hán,
người ta ghi lại một cảnh tượng khó tin. Bầu trời chuyển sang màu đỏ rực, không mây, không gió. Chim bay tán loạn, cá nổi trắng mặt nước. Từ Trung Quốc đến Myanmar, từ Sơn Tây đến Quảng Tây, những hiện tượng tương tự liên tục xuất hiện. Liệu đó chỉ là dị tượng thời tiết? Hay là tín hiệu cuối cùng của đất trời? Có những buổi sáng, bạn mở mắt ra, thấy bầu trời mờ đục. Có những buổi chiều, nắng không còn màu vàng, mà ánh lên đỏ thẫm như máu tươi. Và có những ngày, ngay cả gió cũng ngừng thổi, như thể đất trời đang nín thở. Người xưa gọi đó là điềm lạ. Còn người nay thường lướt qua mà chẳng bận tâm. Nhưng rồi, vào đầu năm 2025, một đoạn clip dài chưa đầy 1 phút lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc. Cảnh quay được ghi lại từ một căn hộ ở Vũ Hán. Toàn bộ bầu trời đỏ rực, không phải lúc hoàng hôn, mà là ngay giữa buổi sáng. Không có sương mù, không có mây, không có mưa. Chỉ là một màu đỏ đặc quánh, như thể bầu trời đã bị ai đó nhuộm máu. Người đăng clip không nói gì, chỉ để lại một dòng chữ: tôi đã từng thấy màu này trong giấc mơ của mẹ tôi trước khi bà mất. Không dừng lại ở đó. Tại Vân Nam, một thị trấn nhỏ gần biên giới Myanmar, người dân chụp được ảnh, mặt trời đỏ như lửa, nhưng ánh sáng lại không tỏa được bóng. Người ta gọi đó là mặt trời không có hồn. Trong cùng khoảng thời gian ấy, tại Sơn Tây, Giang Tây, Quảng Đông, mưa rơi như hạt gạo, vỡ tan khi chạm đất, bốc lên làn hơi mờ đục. Người ta mang mẫu đi xét nghiệm, không phải tuyết, cũng chẳng phải mưa đá. Họ gọi đó là mưa gạo. Và lần cuối cùng mưa gạo xuất hiện là hơn 300 năm trước. Những hiện tượng kỳ quái này không còn là chuyện của một vùng. Chúng xuất hiện rải rác khắp Trung Quốc, rồi lan tới Myanmar, Lào, Bắc Thái và cả vùng biển phía đông Việt Nam. Câu chuyện đến đây có thể khiến người hiện đại bật cười. Chỉ là hiệu ứng thời tiết, chắc bụi mịn, chắc ô nhiễm thôi. Nhưng những người từng chứng kiến thiên tai thì lại nghĩ khác. Một cụ bà ở Hồ Nam, sống sót sau trận động đất ở Tứ Xuyên năm 2008, kể: 3 ngày trước động đất, mặt trời đỏ bất thường, chim đột nhiên bay loạn, lũ chó chu suốt đêm không dứt. Hồi đó tôi không tin. Đến khi nhà tôi đổ, tôi mới hiểu đất trời đang báo trước. Khi các dị tượng xuất hiện, người xưa không coi đó là sự cố. Họ gọi đó là thiên nhân cảm ứng. Theo quan niệm này, trời đất và con người vốn là một thể tương liên. Khi đạo đức con người suy thoái, khi tham lam, sân hận, si mê ngập tràn, trời sẽ biểu hiện sự giận dữ qua thiên tai, dị tượng, dịch bệnh. Hán Thư từng ghi: nếu vua thất đức, mây máu sẽ tụ; nếu dân hỗn loạn, trăng sẽ đỏ; nếu nhân tâm rối ren, mưa gạo, lửa trời, sấm trái mùa sẽ hiện. Và điều khiến người ta rùng mình là mọi dấu hiệu ấy đang dần dần xuất hiện. Đúng như những ghi chép cổ xưa. Năm 1770, triều đình nhà Thanh ghi nhận bầu trời Bắc Kinh đỏ như máu suốt 3 đêm. Vài năm sau, đại hạn, nạn đói, khởi nghĩa bùng phát. Càn Long Hoàng đế vì sợ thiên tượng cảnh báo đã miễn thuế toàn quốc trong suốt một mùa. Năm 620 tại Nhật Bản, trời chuyển đỏ rực suốt 3 ngày. 3 tháng sau, hoàng thất sụp đổ trong nội chiến. Một triều đại kết thúc trong máu. Và giờ đây, những sắc đỏ ấy lại xuất hiện. Đáng sợ hơn là chúng lặp lại cùng lúc với những giấc mộng tận thế, lời tiên tri từ Abhigya Anand và cảnh báo của chính phủ Nhật. Thiên, địa, nhân đang cộng hưởng một cách kỳ lạ. Bài học mà người đời thường quên là thiên tai không đến ngay lập tức. Nó đến chậm, âm thầm, bằng những tín hiệu đầu tiên từ bầu trời, từ mặt đất, từ cánh chim lạc hướng. Và khi nó đến nơi, chỉ còn 2 loại người: người đã chuẩn bị và người không kịp. Người ta có thể không tin vào dị tượng, có thể coi đó là chuyện hoang đường. Nhưng khi ánh mặt trời không còn tỏa sáng như xưa, khi bầu trời không còn giữ màu xanh, thì câu hỏi phải đặt ra không còn là có đúng không, mà là nếu đúng, chúng ta còn bao nhiêu thời gian? Thực ra, những gì đang xảy ra hôm nay không hề mới. Cách đây hàng trăm năm, hàng ngàn năm, đã có người để lại lời nhắn. Từ Lưu Bá Ôn ở Trung Hoa đến Nostradamus bên châu Âu, và những lời sấm mù mờ nhưng lạnh lẽo như lưỡi dao của Baba Vanga. Họ từng cảnh báo rằng thời khắc từ 2020 đến 2025 là một cuộc thanh lọc toàn cầu.
Nhưng rốt cuộc, chúng ta có nghe chăng? Hay chỉ biết sợ khi trời đỏ rực ngay trên đầu? Có một điều mà hầu hết chúng ta đều bỏ qua. Rằng trước khi biến cố xảy đến, luôn có một tiếng nói vang vọng từ quá khứ. Một tiếng nói không đến từ phòng nghiên cứu, không từ vệ tinh, mà từ những bậc trí giả xưa kia. Bạn có biết, Lưu Bá Ôn, quân sư trứ danh dưới triều Minh, từng viết trong sấm thư: từ năm 2020, nhân loại bước vào thời kỳ thanh lọc, thiên tai dồn dập, dịch bệnh lan tràn. Nhưng đến năm thứ 5, mọi sự sẽ được định đoạt. Và năm ấy là 2025. Thoạt nghe, có thể bạn cho là mê tín. Nhưng rồi, bạn nhìn lại. 2020, đại dịch chưa từng có. 2021, biến thể chết người. 2022, chiến tranh bùng nổ ở châu Âu. 2023, băng tan, cháy rừng, thời tiết đảo điên. 2024, động đất, sóng thần, núi lửa trỗi dậy. Và 2025 là năm thứ 5. Tưởng như chỉ là trùng hợp. Nhưng nếu biết thêm rằng Gia Cát Lượng cũng từng nói: sau 3.000 năm, thiên hạ chia 5 xẻ 7, máu chảy thành sông, nhân tâm lạnh giá. Khi đó, đất trời sẽ sắp đặt lại trật tự. Thì, bạn có còn nghĩ là ngẫu nhiên? Bên phương Tây, Nostradamus viết trong tập những lời tiên tri: năm mà lửa trời gặp biển khơi, kỷ nguyên cũ chấm dứt, kỷ nguyên mới bắt đầu trong tro tàn. Và Baba Vanga, người mù có khả năng tiên tri kỳ lạ, từng nói: một làn sóng sẽ nhấn chìm lòng kiêu ngạo của nhân loại. Nó đến từ nơi con người không ngờ nhất. Tất cả đều chỉ về một giai đoạn, một chuỗi năm, một thời điểm. Và cái mốc chung là giữa thập niên 2020. Vì sao lại như vậy? Vì trong tư tưởng của nhiều nền văn hóa cổ đại, tận thế không phải là kết thúc. Tận thế là một giai đoạn thanh lọc. Giống như rừng cháy để mầm non mọc lên. Giống như nước lũ để rửa sạch bùn nhơ. Người Ấn Độ gọi đó là Kali Yuga, thời kỳ đen tối cuối cùng, khi đạo đức suy tàn, con người sống chỉ vì bản thân và thế giới trở nên hỗn loạn. Trong kinh điển Phật giáo, thời này được gọi là mạt Pháp, khi chánh đạo bị quên lãng, lòng người dao động, tà kiến lấn át và tâm từ bi trở thành hiếm hoi. Và khi mạt Pháp kéo dài, thì chu kỳ hủy diệt, tái sinh bắt đầu. Một nhà sư Tây Tạng từng nói: nếu bạn sống đủ lâu, bạn sẽ thấy thế giới chết đi vài lần, nhưng nó luôn tái sinh, và người còn lại luôn là người giữ được tâm nguyện trong sáng. Tưởng chừng xa xôi, nhưng tại Việt Nam, những cụ cao niên ở làng Hành Thiện, Nam Định vẫn truyền miệng câu sấm cổ: chừng nào gió nổi, sông đầy, trời đỏ, người người hãy gõ mõ tụng kinh mà giữ lấy đạo làm người. Câu hỏi không còn là có đúng không, mà là chúng ta đã thực sự lắng nghe hay vẫn đang cười nhạo? Bởi vì giữa những lời cảnh báo đó có một điều đáng sợ hơn cả thiên tai. Một tiên tri không chỉ báo về sự sụp đổ mà còn chỉ ra ai là người sống sót. Và đây mới là phần khiến người ta phải im lặng. Bởi người được bảo hộ, theo các bản sấm, không phải là người giàu, không phải người quyền lực, cũng không phải kẻ thông minh, mà là người giữ được tâm sáng giữa bóng tối. Người sống vì người khác. Người biết lắng nghe và biết dừng lại. Lưu Bá Ôn từng viết: ai còn giữ đạo làm người, dù giữa khổ đau, sẽ được trời gìn giữ. Ai sống bằng tàn niệm, dù trên ngai vàng, cũng sẽ sụp đổ. Nostradamus mô tả người sống sót là kẻ mang trong mình trái tim trẻ thơ, không vấy máu, không dối trá, không phản bội. Baba Vanga thì nhấn mạnh: người sống sót không cần vũ khí, họ chỉ cần đôi tay biết cầu nguyện và một tấm lòng không oán thù. Bài học ở đây rất rõ. Không phải ai cũng chết, nhưng không phải ai cũng được cứu. Và nếu quả thực một làn sóng đang tới, thì điều ta cần nhất không phải là chạy trốn, mà là quay vào bên trong và sửa mình. Giữa hàng ngàn người bị cuốn trôi bởi cơn sóng thần năm 2004 ở Indonesia, có một đứa trẻ 10 tuổi sống sót kỳ diệu. Chỉ vì buổi sáng hôm đó, em thì thầm với mẹ: hôm nay con muốn sống tốt để trời thương con. Và phải chăng, chính lời nguyện đơn sơ đó đã trở thành bùa hộ mệnh giữa biển gầm sóng dữ. Giữa dòng nước cuốn, có người bị nuốt chửng chỉ trong vài giây. Nhưng cũng có người
như được vô hình che chở, sống sót một cách kỳ diệu. Tại sao? Họ có điểm chung gì? Ngày 26 tháng 12 năm 2004, trận sóng thần kinh hoàng xảy ra tại Ấn Độ Dương. Cơn sóng cao như tòa nhà 5 tầng lao vào bờ biển Aceh, Indonesia, cuốn trôi hàng vạn sinh mạng chỉ trong chớp mắt. Nhưng giữa biển người hoảng loạn ấy, có một đứa trẻ 10 tuổi tên là Inham, lại thoát chết một cách lạ lùng. Inham kể rằng, sáng hôm ấy, cậu bé đã nói với mẹ, hôm nay con muốn làm người tốt, để trời thương con. Chỉ là một câu nói vu vơ của một đứa trẻ. Nhưng đến khi cơn sóng ập tới, Inham không hiểu vì sao lại bị sóng đánh văng lên mái nhà của một căn chòi gỗ, rồi được một người lạ kéo lên khi nước rút. Mẹ cậu bé mất tích, cha cũng không còn. Nhưng chính đứa trẻ ấy, với lời nguyện buổi sáng, đã sống sót. Câu chuyện được đăng tải sau đó trên nhiều trang báo địa phương. Người ta cho rằng đó là may mắn, là định mệnh, là trùng hợp. Nhưng liệu đó có thật sự chỉ là ngẫu nhiên? Theo Phật giáo, mọi sự xảy ra đều do nhân duyên. Không có gì là ngẫu nhiên. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi ý nghĩ đều tạo nên một loại năng lượng. Và năng lượng đó sẽ quyết định điều gì đến với ta. Người Phật tử gọi đó là nghiệp. Nhưng có một điều ít ai để ý. Nghiệp không chỉ là quả báo xấu, mà còn có thiện nghiệp. Và thiện nghiệp là thứ có thể cứu người giữa hiểm nguy. Khi một người sống với tâm lành, hướng thiện, không hại ai, không oán hờn, tâm ấy như một ngọn đèn sáng giữa màn đêm. Và theo luật nhân quả, chư vị Bồ Tát, Thiên Thần, Hộ Pháp sẽ có duyên mà đến hộ trì. Một vị sư ở Bến Tre từng kể lại, có người niệm Phật suốt 10 năm, đến khi xe lật giữa sông, người khác chết, mình trôi nổi 2 tiếng lại không sao. Họ không niệm để cầu phép màu, mà đơn giản, sống trong chánh niệm mỗi ngày. Vấn đề là, thời nay, nhiều người xem nhẹ việc cầu nguyện. Họ cho rằng đó là mê tín, là vô ích, là chuyện của người già. Nhưng họ đâu biết rằng, chính những điều tưởng như nhỏ nhặt ấy, lại là bùa hộ mệnh giữa thời đại đầy biến động. Một cụ bà sống sót sau lũ ống ở Yên Bái nói, tôi không hiểu lũ từ đâu tới, nhưng tôi biết, ngày nào tôi cũng dâng một nén nhang, và xin trời, tha cho những ai còn hiền lành. Sống tử tế, sống hướng thiện, cầu nguyện bằng lòng thành. Không phải để tránh chết, mà để sống xứng đáng nếu còn sống. Và điều đặc biệt là, những người có tâm như thế, thường là những người được che chở. Nếu bạn từng nghi ngờ nhân quả, hãy nghĩ về Inham. Nếu bạn từng cho rằng cầu nguyện là yếu đuối, hãy nhìn vào ánh mắt những người đã mất người thân, và chỉ còn biết tựa vào đức tin. Người hùng không phải là vượt sóng, đánh quỷ hay chiến đấu, mà là giữ được trái tim mình, không bị cuốn đi giữa biển đời. Và nếu quả thật, nhân quả tồn tại, nếu lời nguyện đơn sơ có thể thay đổi cả vận mệnh, thì câu hỏi không còn là liệu có nên tin, mà là tôi đã sống thế nào mỗi ngày để xứng đáng được bảo hộ. Có một nhà sư từng nói, muốn sống sót giữa biển lửa, đừng đợi đến khi cháy mới chạy, hãy chuẩn bị bằng từng việc nhỏ, mỗi ngày. Vậy, đâu là 5 cách đơn giản nhất để gieo thiện nghiệp, tạo nên chiếc bùa hộ mệnh mạnh mẽ nhất cho chính mình, trước khi quá muộn? Bạn không thể ngăn được động đất, nhưng bạn có thể bảo vệ chính mình bằng nghiệp lành. Một buổi sáng sớm, tôi ghé thăm một ngôi chùa nhỏ ở ngoại ô Biên Hòa. Trời còn chưa sáng rõ, không gian lặng như tờ. Trong sân, một cụ ông lưng còng, tay run run cầm sâu chuỗi, miệng lầm rầm. Tôi lại gần, hỏi khẽ, cụ niệm gì đó à? Ông không nhìn tôi, chỉ mỉm cười. Niệm Phật, tập quen để khi cái chết đến, mình không sợ. Câu nói tưởng đơn giản, nhưng tôi đã im lặng suốt nhiều ngày sau đó. Vì tôi nhận ra, giữa thế giới đầy biến động này, chỉ có tâm thiện là thứ ta có thể tự chuẩn bị. Không ai đoán trước được thiên tai, chiến tranh hay tai nạn. Nhưng ai cũng có thể gieo thiện nghiệp mỗi ngày để tự cứu mình khi thời khắc định mệnh tới. 1. Niệm Phật mỗi sáng. Không phải để xin điều gì, mà là để nhắc mình, sống tỉnh thức. Câu Nam Mô A Di Đà Phật như một tiếng chuông đánh thức tâm hồn. Người xưa tin rằng, tâm thường niệm Phật thì tâm không niệm tà, tâm không tà thì hành động sẽ không sai. Tôi từng biết một người phụ nữ bán rau, sáng nào cũng thắp nhang trước bàn thờ tổ, niệm Phật 10 câu rồi mới đi chợ. Có lần bà bị tai nạn giao thông, xe tải thắng gấp trước khi tông vào bà chỉ vài phân. Bà cười, chắc Phật độ.
2. Chỉ chú Đại Bi hoặc chú Vãng Sinh. Nhiều người nghe chỉ chú là nghĩ đến ma mị. Nhưng thực chất, chú là những âm thanh linh thiêng, kết nối với trường năng lượng thanh tịnh. Chú Đại Bi dạy lòng từ bi. Chú Vãng Sinh là để hướng tâm về cõi an lành sau khi thân xác tan rã. Một người bạn của tôi từng mất mẹ vì bệnh ung thư. Trước khi lâm chung, bà cụ chỉ xin con gái bật nhỏ tiếng tụng chú Vãng Sinh. Bà mất trong thanh thản, trên môi vẫn còn nụ cười. Người ở lại tin rằng lòng thành ấy đã mở ra một cánh cửa nhẹ nhàng hơn cho linh hồn bà. 3. Không sát sinh, không khẩu nghiệp. Thiện nghiệp không chỉ nằm trong chùa, mà nằm trong cách ta đối xử với muôn loài. Một người chửi rủa người khác mỗi ngày, dù sáng vẫn niệm Phật, thì tâm vẫn uế, miệng vẫn tạo nghiệp. Ngược lại, người không giết hại, không mắng nhiếc, không gieo đau cho ai, dù không biết tụng kinh, vẫn là người có đạo. Tôi từng gặp một ông lão nuôi chim sẻ bị thương, chăm suốt 2 tháng rồi thả. Hôm lũ về, nhà ông là căn duy nhất không bị cuốn mái trong xóm. Người ta hỏi lý do, ông nói nhẹ: tôi không biết, nhưng có thể ông trời thương tôi vì tôi thương chim. 4. Cầu nguyện mỗi sáng với lòng thành. Không cần văn hoa, không cần lễ lạy rườm rà. Chỉ cần một câu nói thật từ trái tim: xin cho con được sống tử tế hôm nay. Câu đó, nếu nói bằng cả tấm lòng, sẽ tạo ra một tần số rung động khác hẳn với người vô cảm. Cầu nguyện không phải để thay đổi thế giới, mà để đổi hướng con thuyền của chính ta giữa biển đời đầy cuồng nộ. 5. Giúp đỡ người khác vô điều kiện. Có lần tôi chứng kiến một người phụ nữ trẻ đẩy xe giúp bà cụ qua đường trong cơn mưa lớn ở thành phố Hồ Chí Minh. Không ai để ý, không ai quay phim. Chỉ có tôi và một ánh đèn đỏ phía xa. Hôm sau, chính cô ấy lại ngồi trên ghế cấp cứu, tay bị đứt nhẹ vì tai nạn. Nhưng bác sĩ nói, cô may lắm, nếu xe tông mạnh hơn chút là vỡ sọ. Tôi không dám kết luận. Nhưng tôi tin, thiện tâm, dù nhỏ đến đâu, cũng sẽ quay trở lại. Tất cả những hành động ấy đều nhỏ, nhưng giống như rải từng hạt giống trên mảnh đất khô cằn. Bạn không biết bao giờ mưa đến, nhưng khi cơn mưa của biến cố đổ xuống, chính những hạt giống ấy sẽ mọc thành chồi cứu mạng. Người ta hay hỏi, làm sao để sống sót nếu tận thế đến? Câu trả lời có thể không nằm ở công nghệ hay lương thực dự trữ, mà ở ngay tâm thiện bạn có đang nuôi dưỡng mỗi ngày hay không. Và nếu bạn đã âm thầm thực hành điều đó, không mong báo đáp, không cần ai biết đến, thì có lẽ bạn đã sẵn sàng rồi. Tatsuki, cô gái Nhật Bản từng mơ thấy sóng thần ập vào đất liền. Không phải một, mà là 3 lần. Cô không hiểu vì sao, những hình ảnh cứ trở đi trở lại. Biển cả cuồng nộ, bầu trời đen kịt, người người chạy trong tiếng la hét. Thế nhưng, ở cuối giấc mơ, giữa tàn tích đổ nát, một mảnh đất mới trồi lên từ lòng biển sâu, tươi sáng, an lạc, không còn nước mắt. Có thể, cái mà chúng ta gọi là tận thế, chỉ đơn giản là một cánh cửa. Một lớp vỏ cũ, buộc phải vỡ ra, để bên trong, một sự sống mới kịp cựa mình. Trong suốt chiều dài lịch sử, nhân loại đã nhiều lần đi qua vực sâu. Chiến tranh thế giới thứ 2 là địa ngục. Nhưng từ đống tro tàn ấy, Nhật Bản và châu Âu lại trỗi dậy. Sau mỗi đại dịch, mỗi thiên tai, mỗi cuộc sụp đổ, con người không tan biến mà trở nên mạnh mẽ hơn. Không phải vì họ giỏi hơn, mà vì họ học được cách sống tử tế hơn. Phật giáo dạy rằng, trong khổ đau có mầm của tỉnh thức, trong hoạn nạn có cơ hội để buông bỏ cái ngã. Vậy nên, nếu ngày mai thế giới này có sụp đổ, nếu mặt đất nứt toạc, nếu sóng thần thực sự xảy ra, thứ cứu ta không phải là tiền bạc, là quyền lực, mà là tâm nguyện, là thiện nghiệp, là lòng từ bi đã âm thầm gieo trồng suốt những năm tháng bình yên. Một bà mẹ viết thư tay để trong cặp con trai. Nếu có ngày thấy biển rút bất thường, con hãy chạy thật nhanh. Và dù chuyện gì xảy ra, con hãy sống như một người tử tế. Vì mẹ tin, người tử tế luôn có một con đường để sống sót. Vâng, thế giới đang rung chuyển. Nhưng đó không phải kết thúc, mà là lời mời cho một hành trình mới, nơi đạo đức không còn bị xem là cổ lỗ sĩ, nơi lòng từ bi không còn là yếu đuối, mà là nền móng của một kỷ nguyên sáng rực, không còn nước mắt. Nếu bạn đã cảm được điều gì từ video này, hãy comment một câu nguyện lành. Không phải để người khác đọc,
mà để chính bạn biết. Hành trình của mình vừa mới bắt đầu.